MBA Auto là một showroom chuyên về các dòng xe lướt của Mercedes-Benz, BMW và Audi. Chúng tôi tự tin là đội ngũ đã được đào tạo và đã được làm ở các đại lý chính hãng hơn 10 năm qua. Và chúng tôi tiêu chí mong muốn mang đến cho quý vị và các bạn một chiếc xe cực kỳ tiện lợi, cực kỳ tiết kiệm và cực kỳ đẳng cấp.